Hello các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với kênh của mình. Thì gần đây ở trên kênh mình có nhiều bạn bình luận là kêu mình chế thử cái mẫu Gigger kiểu Thái đi. Rồi, ok luôn, thì hôm nay mình sẽ thử chế cái mẫu đó luôn nha các bạn. Ok, và đây chính là cái bản vẽ của cái chiếc này. Đấy, thì mình sẽ để ở dưới cái phần mô tả, bạn nào muốn tải thì ấn vô tải nha. Nhưng mà bạn nào đăng ký kênh thì mới có thể tải được nha các bạn. Thôi, mày đừng có bốc phét, mày đừng có mồm điêu đi. Mình nói chơi vậy thôi chứ các bạn cứ tải về rồi làm nha. Thì cái bản vẽ đó chính là cái khổ A3. Các bạn đem ra ngoài tiệm nói người ta in khổ A3 là được nha. Bây giờ thì mình sẽ dựa vào cái bản vẽ này để cắt format ra nha các bạn. Đây các bạn, thì mình đã cắt ra được những cái bộ phận như thế này rồi. Ở đây chính là format 3mm nha, cái shop format đó các bạn. Ok, và không có linh tinh liên thuyên nữa, bây giờ mình sẽ bắt đầu gắp cái tàu Gigger Thái Lan này nha các bạn. Nice. Ok, và như các bạn thấy ở đây thì mình đã sơn xong cho cái con tàu của mình luôn rồi. Đấy, màu cam nha các bạn, rất là tươi luôn. Đấy. Úi trời, rất là ok luôn. Và để cho cái thuyền này nó có thể chạy được thì tiếp theo mình sẽ lắp những cái bộ phận còn thiếu như là bánh lái, motor, pin, ESC, RX lên nha các bạn. Đây, show cho các bạn coi cái bánh lái của mình làm đây. Thì mình sẽ dùng cái bánh lái này, một cái trục chân vịt. Còn về motor thì mình sẽ dùng cái motor này nha các bạn, một cái ESC Hobby Wing nha các bạn. Cái này thì cũng là đồ cổ rồi, nhìn nó nhỏ nhỏ vậy thôi chứ xài nó rất là bền luôn, siêu bền luôn á các bạn. TX và RX thì mình sẽ sử dụng cái tay Dumbo này.
Đấy, đây mình có mod cái anten nè, bao sóng gió luôn các bạn. Đấy. Bây giờ thì mình sẽ lắp những cái bộ phận này vào trong cái kit tàu của mình nha. Xin vĩnh biệt cụ. Ra gì đấy trúng khét đấy trời. Ok, và như vậy là mình đã làm xong được cái con Giga phiên bản Thái Lan này rồi các bạn. Đấy, rất là đẹp luôn. Công nhận là cái mẫu này nó đẹp thiệt đó các bạn. Nhìn nó rất là thon luôn. Đấy, bây giờ mình nẹt bô mấy cái cho các bạn xem nha. Lái rất là nhạy luôn. Đây, lên ga nè. Và bây giờ mình sẽ đem cái chiếc Giga Thái Lan này đi test cho các bạn xem.
Như các bạn cũng đã thấy thì sau cái pha va chạm vừa rồi thì cái tàu của mình nó bị hư luôn rồi các bạn ơi. Ở đây thì nó bị hư cái phao đằng trước, với cái chân vịt này nó bị gãy luôn rồi. Ok, nếu như các bạn thích cái video này của mình thì hãy để lại một like, một bình luận và một đăng ký kênh để ủng hộ cho mình nha. Bây giờ mình sẽ tắt video đây. Bye bye các bạn.